Quả này rất nhỏ. Quả này cũng vặt được rồi. Quả này bị sâu à? Cũng không phải sâu. Wow. Quá đỉnh. Quả này hơi xanh nhưng cũng vặt được. Đang bị ốm. Wow, xị. Quả này mất cuống rồi. Quá nhiều. Cà chua này chín quá nhiều. Vì thời tiết đang ấm dần. Ôi, quả này rơi rồi, quả xanh. Thơm không này. Quả này sao lại rụng nhỉ? Quá xì. Quả này cũng vặt được. Ấy. Quả này thật khó. Quả này to bự luôn. Quả này rất bự. Mình vào sau mình sẽ để cái gốc này thì mình sẽ đi lụm lại. Ấy, quả này bị hỏng à? Quả này bị sâu cuống này. Hôm nay thời tiết rất thích hợp cho việc đi chơi ấy. Không nắng mà cũng không lạnh lắm. Ôi, quả này nhìn đẹp đấy. Đó một quả. Và ăn đấy. Quả này bị sâu. Quả này bị mất cuống rồi. Quả này tự dụng luôn. Đây rồi. Nó vẫn còn đang ra hoa quả nữa. Là mấy đợt. Wow.
thơm. Còn đây có một cụm nữa. Cụm này hình như sắp tàn rồi. Rồi. Quá nhiều nữa. Quá nhiều. Phía trong này nữa. Bầu này chắc sẽ không có mấy ai xem đến hết đoạn này mình nhìn thấy bầu dài như này đâu. Wow, đây ở trong này có rất là nhiều. Bầu dài quá. Bầu này.